Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô Giang sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 làm đề tham khảo tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2026-2027. Môn thi toán của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Đề hôm nay là đề số 2 của cụm 1. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Ta vào bài 1, 1,5 điểm. Cho parabol P y bằng trừ 1/2 x bình. Câu hỏi A là vẽ đồ thị hàm số P. Câu hỏi B, tìm tọa độ điểm M thuộc P khác góc tọa độ có hoành độ bằng 2 lần tung độ. Ta vào giải quyết bài toán này như sau. Phần A là vẽ đồ thị P. Thứ nhất là ta lập bảng giá trị. Trên bảng giá trị ta cho x các giá trị là -3, -2, 0, 2 và 3. Tại x bằng 0 thì y bằng 0. Tại x bằng 2 thì 2 bình rút gọn với 2, như vậy là y bằng -2. Tại x bằng 3 thì y bằng -4,5. Lấy giá trị đối xứng qua tại x bằng -2, y cũng bằng -2, và tại x bằng -3, y cũng bằng -4,5. Đồ thị P là parabol đi qua các điểm. Điểm thứ nhất là điểm O tọa độ 00. Điểm thứ hai tọa độ 2, -2. Điểm thứ ba là tọa độ -2, -2. Điểm thứ tư tọa độ 3, -4,5. Và điểm thứ 5 là tọa độ -3, -4,5. Chúng ta lấy các cái cặp điểm nó đối xứng nhau qua trục OI để dễ vẽ. Chúng ta xác định 5 điểm mà đồ thị hàm số đi qua. Sau đó vẽ parabol đi qua 5 điểm này. Đồ thị P y bằng -1/2 x bình. Nó là parabol có đỉnh là điểm O tọa độ 00. Ý thứ hai là nhận OI là trục đối xứng. Ý thứ ba là đồ thị nằm phía dưới trục hoành OX. Vì hệ số A bằng -1/2 nhỏ hơn 0. Ta sang câu B là tìm tọa độ điểm M thuộc P khác góc tọa độ có hoành độ bằng 2 lần tung độ. Vì điểm M khác góc tọa độ và có hoành độ bằng 2 lần tung độ, nên hoành độ của M khác 0 tức là XM khác 0, và tung độ của M khác 0 tức là IM khác 0, và XM bằng 2 nhân với IM tức là hoành độ bằng 2 lần tung độ. Đó là điều 1. Vì điểm M thuộc parabol P nên y của M bằng -1/2 x của M đến bình phương. Đó là điều 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có y của M bằng -1/2 nhân với x của M bình phương, tức là thay thế bằng 2im tất cả bình phương. Thì suy ra y của M bằng, ta thực hiện phép tính ở vế phải thì ta được y của M bằng -2 nhân y của M bình phương. Chuyển -2 im bình phương sang vế trái thì ta được là 2m bình phương cộng với m bằng 0. Ta đưa về phương chính tích, lấy im làm nhân tử chung thì còn 2 im cộng 1 bằng 0. Im thừa số 2 im cộng 1 bằng 0, cho nên suy ra im bằng 0. Là trường hợp 1 thì điều này bị loại bởi vì không thỏa điều kiện. Trường hợp thứ hai là 2 im cộng 1 bằng 0. Từ đó ta suy ra im sẽ bằng -1/2. Giá trị này thỏa điều kiện cho nên chúng ta chọn. Vậy với im bằng -1/2 thì xm sẽ bằng 2 nhân với im, tức là bằng 2 nhân với -1/2. Kết quả bằng -1. Do đó ta kết luận là vậy điểm M có tọa độ là -1, -1/2. Ta sang bài 2, 1 điểm. Cho phương trình x bình -5x cộng 1 bằng 0. Câu A là chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu B là không giải phương trình, tính giá trị của biểu thức A lớn bằng x1 bình -5 tất cả trên x2 cộng với x2 bình -5 tất cả trên x1. Chúng ta đi vào giải câu A.
chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Thì để chứng minh phương trình bậc 2 có hai nghiệm x1, x2 thì chúng ta có 3 cách. Hoặc là tính delta, hoặc là delta phẩy, hoặc là a và c trái dấu. Thì với phương trình này ta có x bình trừ 5x cộng 1 bằng 0. Thì hệ số a bằng 1, hệ số b bằng âm 5, hệ số c bằng 1. Lúc này a và b cùng dấu cho nên chúng ta không đưa về trường hợp trái dấu. B là số lẻ cho nên chúng ta tính delta. Delta bằng b bình trừ 4ac bằng trừ 5 tất cả bình trừ 4 nhân 1 nhân 1. Vậy bằng 25 trừ đi 4 bằng 21. Nó lớn hơn 0. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình đã cho có hai nghiệm phân biệt. Chúng ta gọi nghiệm đó là x1, x2. Tiếp theo ta sang câu B là không giải phương trình, tính giá trị của biểu thức A. Nhìn vào biểu thức A ta thấy nó có x1 và x2, do đó chắc chắn chúng ta sẽ dùng hệ thức VS để xử lý tình huống này. Ta biết từ câu A thì cái phương trình đã cho là x bình trừ 5x cộng 1, nó có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Để tính giá trị của biểu thức A, theo định lý VS thì ta có điều thứ nhất là x1 cộng x2 theo công thức bằng trừ b trên a. Thay số vào thì được là trừ của trừ 5 trên 1. Kết quả bằng 5. Ý thứ hai của định lý VS đó là x1 nhân với x2 bằng c trên a. C là 1, a là 1, như vậy nó bằng 1/1. Vậy kết quả bằng 1. Bây giờ chúng ta tiếp tục đi biến đổi biểu thức A, đưa về cái dạng là x1 cộng x2 và x1 nhân x2 để thực hiện tính giá trị của biểu thức này. Biểu thức A bằng x1 bình trừ 5 trên x2 cộng với x2 bình trừ 5 trên x1. Thì bước 1 chúng ta thực hiện quy đồng. Mẫu chung là x1, x2. Như vậy chúng ta chỉ cần nhân chéo lên thôi. Như vậy cái tử thức thứ nhất là lấy x1 nhân với x1 bình trừ 5. Còn tử thức thứ hai là lấy cộng với x2 nhân với x2 bình trừ 5. Ta thực hiện phép tính ở trên tử. Vậy bằng x1 mũ 3 trừ đi 5x1 cộng với x2 mũ 3 trừ đi 5x2. Dưới mẫu là x1, x2. Ta thấy có x1 mũ 3 và x2 mũ 3, ta nhóm nó lại với nhau. Và trừ 5x1 trừ 5x2 ta nhóm lại với nhau và đưa vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ. Như vậy bằng x1 mũ 3 cộng x2 mũ 3 trừ đi mở ngoặc x1 5x1 cộng với 5x2. Dưới mẫu là x1, x2. Tiếp theo ta thực hiện khai triển hàng đẳng thức. x1 mũ 3 cộng x2 mũ 3 và đặt nhân tử chung 5x1 cộng 5x2. Ta được x1 mũ 3 cộng x2 mũ 3 thì bằng x1 cộng x2 thừa số với x1 bình trừ x1 x2 cộng với x2 bình. Rồi cái ngoặc thứ hai thì ta lấy 5 là nhân tử chung, như vậy trừ đi 5 nhân với x1 cộng x2. Dưới mẫu là x1, x2. Trên tử ta thấy có x1 cộng x2 là nhân tử chung, như vậy rút nhân tử chung x1 cộng x2. Thì cái thừa số thứ hai là x1 bình trừ x1 x2 cộng x2 bình và trừ đi 5. Dưới mẫu là x1 x2. Bây giờ chúng ta phải biến đổi cái thừa số thứ hai ở trên tử để sao cho nó xuất hiện x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Do đó chúng ta thực hành như sau. Cái thừa số thứ nhất x1 cộng x2 ta để nguyên. Còn nó có x1 bình, x2 bình thì chúng ta làm phục hồi hàng đẳng thức x1 cộng x2 tất cả bình. Như vậy phải có x1 bình cộng với 2 lần x1 x2 cộng với x2 bình. Như vậy lúc này ta cộng với 2x1 x2 mà đẹp bài toán của nó là trừ x1 x2, do đó chúng ta phải trừ đi 3 lần x1 x2 rồi cuối cùng trừ đi 5. Mẫu là x1 x2 bằng ở trên tử là x1 cộng x2 thừa số với x1 cộng với x2 tất cả bình. Rồi trừ đi 3x1 x2 rồi trừ tiếp đi 5. Dưới mẫu là x1 x2.
Vì định lý VS cho chúng ta được x1 cộng x2 và x1 nhân x2, cho nên đến đây khi biểu thức chúng ta làm xuất hiện x1 cộng x2 và x1 nhân x2 thì lúc này chúng ta thay số. Ta gọi x1 cộng x2 là bằng 5 là điều 1 và x1 nhân x2 bằng 1 là điều 2 và hệ thức vừa tìm được là điều 3. Như vậy, từ 1, 2 và 3 ta suy ra biểu thức A bằng chỗ nào có x1 cộng x2 ta thay bằng 5, chỗ nào x1 nhân x2 ta thay bằng 1. Như vậy bằng 5 nhân với x1 cộng x2 tất cả bình là 5 bình, trừ đi 3 nhân x1 x2 tức là nhân với 1 rồi trừ đi 5. Dưới mẫu x1 x2 là 1. Chúng ta thực hiện phép tính thì bằng 5 nhân với 5 bình là 25, trừ 3 nhân 1 là trừ 3, rồi trừ đi 5. Bằng 5 nhân với 25 trừ đi 5 thì còn 20, 20 trừ 3 thì còn 17. Như vậy kết quả bằng 5 nhân 17. Như vậy kết quả bằng 85. Vậy biểu thức A bằng 85. Ta sang bài 3, 1,5 điểm. Biểu đồ cột kép bên dưới biểu diễn số học sinh khối 6 của trường Trung học cơ sở A trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tham gia các câu lạc bộ do nhà trường tổ chức. Biết rằng mỗi bạn chỉ tham gia đúng một câu lạc bộ. Câu hỏi A: câu lạc bộ nào có sự chênh lệch nhiều nhất giữa số nam sinh và nữ sinh? Câu hỏi B là chọn ngẫu nhiên một học sinh khối 6, tính xác suất của biến cố. Biến cố A là học sinh được chọn là nữ. Biến cố B là học sinh được chọn không tham gia câu lạc bộ bơi lội và câu lạc bộ khiêu vũ. Bây giờ chúng ta đi giải bài toán này. Ở câu A, để tìm được câu lạc bộ nào có sự chênh lệch nhiều nhất giữa số nam sinh và nữ sinh thì chúng ta đi tính sự chênh lệch giữa học sinh nam và học sinh nữ trong các cái môn cờ vua, dân ca, khiêu vũ và bơi lội. Sự chênh lệch giữa số nam sinh và nữ sinh trong các câu lạc bộ là: thứ nhất là cờ vua thì số nam là 28, số nữ là 15. Do đó 28 trừ đi 15 thì còn kết quả là 13. Như vậy môn cờ vua là chênh lệch giữa nam và nữ là 13 học sinh. Tiếp theo là dân ca. Số học sinh nam là 17, học sinh nữ là 24. Như vậy sự chênh lệch của họ sẽ là 24 trừ đi 17. Kết quả bằng 7 học sinh. Thứ ba là khiêu vũ. Khiêu vũ thì số học sinh nam là 24, số học sinh nữ là 35. Như vậy sự chênh lệch của họ là 35 trừ đi 24. Kết quả bằng 11 học sinh. Môn thứ tư là môn bơi lội. Số học sinh nam là 45, số học sinh nữ là 40. Như vậy ta lấy 45 trừ 40. Kết quả bằng 5 học sinh. Để so sánh sự chênh lệch, để tìm ra số lớn nhất thì ta thấy 13 lớn hơn 11, lớn hơn 7, lớn hơn 5. Và 13 là số lớn nhất. Đó là môn cờ vua. Do đó chúng ta kết luận. Vậy câu lạc bộ cờ vua có sự chênh lệch nhiều nhất giữa số nam sinh và nữ sinh. Sang câu B. Để tính xác suất của biến cố A và biến cố B thì đầu tiên chúng ta phải tính tổng số học sinh. Sau đó chúng ta tính cái số học sinh được chọn là nữ đối với xác suất của biến cố A và tính số học sinh là không tham gia câu lạc bộ bơi lội và khiêu vũ để cho biến cố B. Như vậy đầu tiên chúng ta tính tổng số học sinh khối 6 là ký hiệu là n của omega thì sẽ bằng số học sinh cờ vua là 28 cộng 15 rồi cộng với số học sinh dân ca là 17 cộng 24 cộng với khiêu vũ là 24 cộng với 35 cộng với bộ môn bơi lội là 45 cộng 40. Thực hiện phép tính ta được kết quả là 228 học sinh. Để tính xác suất của biến cố A thì tiếp theo chúng ta tính tổng số học sinh nữ của khối 6. Ta ký hiệu là n của A thì bằng khối cờ vua nữ là 15 cộng với khối dân ca nữ là 24 cộng với khối khiêu vũ số nữ là 35 và cộng với khối bơi lội số nữ là 40. Tổng cộng bằng 114 học sinh. Khi tính được n omega và na thì từ đây chúng ta sẽ tính được xác suất của biến cố A.
Vậy xác suất của biến cố A là ký hiệu là P của A thì bằng NA chia cho N omega bằng 114 trên 228. Tử bằng nửa mẫu, sau đó rút gọn phân số này bằng 1/2. Vậy P của A bằng 1/2. Hoàn toàn tương tự như vậy, chúng ta sẽ tính xác suất của biến cố B. Để tính xác suất của biến cố B thì đầu tiên chúng ta tính số học sinh được chọn không tham gia câu lạc bộ bơi lội và câu lạc bộ khiêu vũ. Không tham gia khiêu vũ và bơi lội, như vậy chỉ còn môn cờ vua và dân ca. Do đó N của B bằng môn cờ vua là 28 cộng 15 và môn dân ca là 17 cộng 24. Như vậy chúng ta cộng 4 số hạng này lại. Kết quả bằng 84 học sinh. Từ đây chúng ta tính xác suất của biến cố B. Ta tính P của B thì bằng N của B trên N của omega. Như vậy nó bằng 84 trên 228. Ta thực hiện rút gọn phân số này thì được kết quả bằng 7/19. Ta sang bài 4, 1 điểm. Một khu vườn hình chữ nhật có chiều rộng là x mét, chiều dài là y mét. Điều kiện là x, y lớn hơn 0. Bác Cường dự định xây một cái hồ hình tròn tiếp xúc với các cạnh của khu vườn như hình vẽ. Câu A. Viết biểu thức tính diện tích phần còn lại của khu vườn sau khi xây hồ theo x và y. Câu B. Biết rằng khu vườn hình chữ nhật có chiều dài gấp 3 lần chiều rộng và diện tích phần còn lại của khu vườn là 141,76 m². Tính các kích thước ban đầu của khu vườn. Ở đây chúng ta lấy pi bằng 3,14. Đầu tiên ta xác định cái đường kính của cái đường tròn. Nó chính bằng x mét. Ta vẽ cái chiều rộng của hình chữ nhật chính là tiếp tuyến của đường tròn, cho nên lúc này ta sẽ xác định tâm của đường tròn được. Gọi đó là tâm O. Và bán kính chính là R bằng nửa cạnh của hình chữ nhật. Như vậy bán kính của hình tròn chính bằng nửa chiều rộng của hình chữ nhật. Để giải quyết câu A là viết biểu thức tính diện tích phần còn lại của khu vườn sau khi xây hồ theo x và y, thì đầu tiên chúng ta phải tính diện tích cái hình chữ nhật ABCD, sau đó tính diện tích của hình tròn tâm O bán kính R. Rồi chúng ta tìm hiệu của hai diện tích này sẽ ra kết quả của bài toán yêu cầu. Do đó bước 1 là chúng ta tính bán kính của cái đường tròn tâm O trong hình vẽ của mình. Vậy bán kính của hồ hình tròn là R bằng AD trên 2, tức là bằng x trên 2, đơn vị là mét. Tiếp theo ta đi tính diện tích phần còn lại của khu vườn sau khi xây hồ. Ta ký hiệu là S còn lại thì nó sẽ bằng diện tích hình chữ nhật trừ đi diện tích hình tròn. Diện tích hình chữ nhật thì bằng chiều dài nhân chiều rộng, do đó chúng ta lấy x nhân với y. Diện tích hồ chính là diện tích hình tròn, bán kính là R, như vậy nó bằng pi nhân với R chính là x trên 2 bình phương. Vậy diện tích còn lại là xy trừ đi pi nhân với x trên 2 tất cả bình. Vậy bằng xy trừ đi pi nhân với x bình trên 4. Thực hiện quy đồng mẫu chung là 4 thì ta được 4xy trừ pi x bình. Đơn vị là mét vuông. Ta sang câu B. Khu vườn hình chữ nhật có chiều dài gấp 3 lần chiều rộng và diện tích phần còn lại là 141,76 m². Ta phải đi tìm các kích thước ban đầu của khu vườn. Như vậy đầu tiên chúng ta thấy chiều dài gấp 3 lần chiều rộng. Do đó y sẽ bằng 3x mét. Diện tích đất còn lại là 4xy trừ pi x bình trên 4. Và nó bằng 141,76, đơn vị là mét vuông. Cái phương trình thứ hai nó có hai ẩn là xy thì chúng ta thực hiện thế y bằng 3x vào phương trình 2
thì ta được là 4x. Thay vì y ta viết là nhân với 3x trừ pi x bình trên 4 thì nó sẽ bằng 141,76. Thực hiện khử mẫu bằng cách nhân cả hai vế với 4 và thực hiện phép tính trong bài thì ta được 4x nhân 3x là 12x bình trừ pi x bình bằng 141,76 nhân với 4. Lấy x bình làm nhân tử chung thì ta còn lại là 12 trừ pi nhân x bình. Thực hiện phép tính 141,76 nhân với 4. 141,76 nhân 4 thì được 567,04. Từ đây ta suy ra x bình bằng 567,04 trên cho 12 trừ đi pi, lúc này ta thay bằng 3,14. Như vậy x bình xấp xỉ bằng 567,04 chia cho 12 trừ đi 3,14 bằng 567,04 chia cho 8,86 và kết quả bằng 64. X bình xấp xỉ bằng 64. Như vậy xảy ra hai trường hợp là x1 bằng 8 và x2 bằng trừ 8. X bằng 8 thì thỏa điều kiện đề bài đã ra, cho nên là chọn. Còn x bằng âm 8 thì không thỏa điều kiện, x lớn 0, cho nên ta loại. Như vậy lúc này chúng ta tính được x bằng x1 bằng 8, tức là chiều rộng của mảnh đất hình chữ nhật bằng 8 đơn vị là mét. Từ đây ta suy ra chiều dài là y bằng 3 nhân với x. Vậy bằng 3 nhân với 8 bằng 24. Vậy các kích thước ban đầu của khu vườn hình chữ nhật là 8 m, 24 m. Sang bài 5, 1 điểm. Một ống đựng viên sô-cô-la có dạng hình trụ với đường kính đáy là 4 cm và chiều cao là 12 cm. Mỗi viên sô-cô-la hình cầu với bán kính 0,5 cm. Câu hỏi A. Tính thể tích của ống sô-cô-la và thể tích của một viên sô-cô-la tính theo đơn vị cm khối và làm tròn đến hàng phần trăm. Biết công thức tính thể tích hình trụ là V bằng pi r bình h. Trong đó R là bán kính đáy, H là đường cao của hình trụ. Thể tích hình cầu là V bằng 4/3 pi r mũ 3, trong đó R là bán kính của hình cầu. Câu B. Biết rằng trong ống có một lớp không khí chiếm 10% thể tích của ống. Tính số viên sô-cô-la tối đa có thể chứa trong ống. Để chúng ta đi giải bài toán này như sau. Câu A là tính thể tích của ống sô-cô-la và thể tích một viên sô-cô-la. Thế thì ống sô-cô-la là có dạng hình trụ. Đường kính đáy là 4 và chiều cao của hình trụ là 12, đơn vị là cm. Như vậy đầu tiên chúng ta tính thể tích ống đựng sô-cô-la là công thức tính thể tích của ống đựng sô-cô-la chính là thể tích của hình trụ bằng V bằng pi r bình nhân với h. Vậy bằng pi nhân với r chính là bằng đường kính chia 2, vậy là bằng 4 chia 2 rồi tất cả bình phương lên. Nhân với h là chiều cao bằng 12. Ta thay pi bằng 3,14 để thực hiện phép tính. Ta được thể tích của ống đựng sô-cô-la là hình trụ xấp xỉ bằng 150,80 cm khối. Thể tích của một viên sô-cô-la chính là thể tích của một cái hình cầu. Có bán kính là 0,5 cm. Do đó, chúng ta coi đây là thể tích V1 bằng 4/3 nhân pi r mũ 3. Thay số thì ta bằng 4/3 nhân với pi nhân với 0,5 tất cả mũ 3. Ta thay pi và tính thì ta được kết quả xấp xỉ bằng 0,52 cm khối. Ta sang câu B là tính số viên sô-cô-la tối đa có thể chứa trong ống. Biết rằng trong ống có một lớp không khí chiếm 10% thể tích của ống. Như vậy đầu tiên chúng ta phải đi tính cái thể tích của không khí chiếm 10% thể tích của ống. Do đó thể tích của không khí trong ống đựng sô-cô-la là, ta ký hiệu là V2 sẽ xấp xỉ bằng 10% của V, tức là bằng 10% nhân với 150,80
Kết quả bằng 15,08 cm khối. Từ đây chúng ta tính thể tích trong lọ phần chứa sô-cô-la là lấy thể tích của ống đựng sô-cô-la trừ đi thể tích không khí. Được. Ta lấy thể tích của ống đựng sô-cô-la là V trừ đi thể tích không khí là V2. Thì được là 150,80 trừ đi 15,08. Kết quả bằng 135,72, đơn vị là cm khối. Lúc này ta biết được thể tích phần chứa sô-cô-la rồi, từ đó chúng ta sẽ tính được số viên sô-cô-la bằng cách lấy thể tích đó chia cho thể tích của một viên sô-cô-la là V1. Do đó số viên sô-cô-la tối đa có thể chứa trong ống là 135,72 chia cho 0,52 bằng 261 viên. Ta sang bài 6 một điểm. Hai bạn Hùng và Dũng cùng xuất phát từ trường đạp xe đến sân vận động để xem bóng đá. Biết rằng nếu cả hai cùng đạp xe bình thường thì vận tốc của Hùng gấp 2 lần vận tốc của Dũng. Khi bắt đầu đi, cả hai cùng xuất phát bằng xe đạp. Nhưng sau khi đi được 30 phút, xe của Hùng bị hỏng, nên bạn ấy phải gửi xe lại và đi bộ nốt quãng đường còn lại đến sân vận động. Biết rằng cả hai bạn đến sân vận động cùng một lúc, vận tốc xe đạp của Dũng lại gấp 4 lần vận tốc đi bộ của Hùng. Hỏi thời gian hai bạn đi từ trường đến sân vận động là bao nhiêu phút? Giả sử vận tốc đạp xe của hai bạn và vận tốc đi bộ của Hùng không đổi trong suốt quá trình di chuyển, và thời gian bạn Hùng gửi xe là không đáng kể. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Trước tiên ta tóm tắt đề bài toán. Ta điền vào bảng như sau. Cái cột thứ nhất chúng ta ghi Hùng đi hai phương tiện là xe đạp và đi bộ, và bạn Dũng. Vận tốc bạn Dũng đi lúc này ta gọi là x, và thời gian đi của bạn Dũng là y phút. Thế thì quãng đường bằng vận tốc nhân thời gian chính bằng x nhân y. Bạn Hùng đi xe đạp với tốc độ gấp 2 lần bạn Dũng, cho nên nó là 2x, và đi trong 30 phút thì được quãng đường là 2x nhân với 30. Do bạn Dũng đi xe đạp gấp 4 lần vận tốc đi bộ của Hùng, cho nên vận tốc đi bộ của Hùng sẽ là x trên 4. Và thời gian đi bộ của bạn Hùng là đi bằng thời gian của bạn Dũng trong cả quá trình cả đi xe đạp lẫn đi bộ. Do đó thời gian đi bộ sẽ là y trừ đi 30, bởi vì bạn này đã đi xe đạp 30 phút. Thế thì quãng đường đi được sẽ là vận tốc nhân thời gian chính là x phần 4 nhân với y trừ 30. Và từ đây chúng ta tìm ra được điều kiện của x chỉ cần lớn hơn 0 là được, nhưng mà y phải lớn hơn 30 mới trừ được cho 30 để chúng có cái thời gian đi bộ. Phương trình là quãng đường của hai bạn này đi bằng nhau. Như vậy chúng ta viết về phương trình quãng đường của bạn Hùng thì bằng quãng đường của bạn Dũng, tức là 2x nhân 30 cộng với x trên 4 nhân với y trừ 30 sẽ bằng xy. Như vậy chúng ta đi vào giải bài toán. Ta gọi vận tốc bạn Dũng đi xe đạp là x, đơn vị là mét trên phút, điều kiện là x lớn hơn 0. Ta gọi thời gian hai bạn cùng đi hết quãng đường là y, đơn vị là phút, và điều kiện là y phải lớn hơn 30. Từ đó suy ra quãng đường bạn Dũng đi là x nhân y, đơn vị là mét. Bạn Hùng thì đi xe đạp với vận tốc bằng 2x mét trên phút, nên bạn Hùng đi xe đạp được quãng đường là 2x nhân với 30. Vận tốc bạn Hùng đi bộ là x trên 4, đơn vị là mét trên phút. Thời gian bạn Hùng đi bộ là y trừ 30, đơn vị là phút. Như vậy quãng đường bạn Hùng đi bộ là x trên 4 nhân với y trừ 30. Hai bạn Hùng và Dũng đi quãng đường dài như nhau nên ta có phương trình 2x nhân 30 cộng với x trên 4 nhân với y trừ 30 thì bằng xy. Thực hiện quy đồng khử mẫu và rút gọn lại thì ta được là 2x nhân 30 là 60x nhân đến mẫu chung là 4, như vậy bằng 240x cộng với x
x phần 4 nhân y trừ 30, chúng ta quy đồng bỏ mẫu 4 đi thì được là xy trừ đi 30x. Chuyển xy sang vế bên này và nhân với 4 thì được là trừ 4xy, kết quả bằng 0. Ta thực hiện thu gọn vế trái thì được 240x trừ 30x còn 210x, cộng xy trừ 4xy còn trừ 3xy thì bằng 0. Hệ số của số hạng 210x và số hạng thứ hai là 3xy có thừa số chung là 3, cho nên chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho 3 thì được 70x trừ xy bằng 0. Vế trái có thừa số chung là x, như vậy ta lấy x làm nhân tử chung, còn lại là 70 trừ đi y bằng 0. Như vậy chúng ta đã đưa phương trình ban đầu về phương trình tích. X nhân 70 trừ y bằng 0 thì ta suy ra hoặc là x bằng 0 hoặc là 70 trừ đi y bằng 0 thì suy ra y bằng 70. X bằng 0 thì không thỏa điều kiện đề bài cho nên chúng ta loại. Còn y bằng 70 thì thỏa điều kiện cho nên ta chọn. Đề bài hỏi thời gian hai bạn đi từ trường đến sân vận động là bao nhiêu phút? Vậy thời gian hai bạn Hùng và Dũng đi từ trường đến sân vận động là 70 phút. Ta sang bài 7, 3 điểm. Từ một điểm M nằm ngoài đường tròn tâm O bán kính R, kẻ hai tiếp tuyến MA, MB đến đường tròn O. A và B là các tiếp điểm. Kẻ đường kính AC của đường tròn O, MC cắt đường tròn O tại D. Gọi H là giao điểm của AB và MO. Câu hỏi A. Chứng minh góc MDA bằng góc MHA, từ đó suy ra tứ giác MDHA nối tiếp. Câu hỏi B. Chứng minh MD nhân MC bằng MH nhân MO và góc MHD bằng góc DBA. Câu hỏi C. Chứng minh góc HDB bằng 90 độ và tính theo R diện tích của tam giác ABD trong trường hợp MA bằng 2R. Bây giờ chúng ta bắt tay vào vẽ hình và để đi chứng minh từng câu. Đầu tiên ta vẽ đường tròn tâm O bán kính R. Ta lấy điểm M ngoài đường tròn O, vẽ tiếp tuyến MA và MB đến đường tròn, trong đó A và B là tiếp điểm. Ta vẽ đường kính AC với đường tròn. Nối MC cắt đường tròn O tại điểm D. Ta nối MO cắt AB tại điểm H. Ta đi vào câu A là chứng minh góc MDA bằng góc MHA. Và từ đó suy ra cái tứ giác MDHA nối tiếp. Bây giờ chúng ta đi phân tích để tìm cách chứng minh góc MDA bằng góc MHA. Muốn chứng minh góc MDA bằng góc MHA thì ta nhận xét thấy rằng góc MDA bằng 90 độ. Và ta cũng đi chứng minh được góc MHA bằng 90 độ. Muốn chứng minh góc MDA bằng 90 độ thì ta chỉ cần chứng minh MC vuông góc với AD. Muốn chứng minh MC vuông góc với AD tại D thì ta chứng minh rằng góc ADC bằng 90 độ. Ở đây góc ADC là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính AC. Cái nhánh thứ nhất chúng ta phân tích xong. Sang nhánh thứ hai là ta chứng minh góc MHA bằng 90 độ. Muốn chứng minh góc MHA bằng 90 độ thì ta chứng minh rằng MO là đường trung trực của AB. Muốn chứng minh MO là trung trực của AB thì chúng ta thấy cả hai điểm M và O đều cách đều A và B. Tức là ta có MA bằng MB, vì MA MB là hai tiếp tuyến cắt nhau. Còn OA bằng OB vì nó cùng là bán kính của đường tròn O. Ta đi vào chứng minh bài toán như sau. Ta có góc ADC bằng 90 độ. Vì đây là góc nối tiếp chắn nửa đường tròn đường kính AC. Suy ra AD vuông góc với MC tại D. Từ đó suy ra góc MDA bằng 90 độ. Ta coi đây là điều 1. Ta sang ý thứ hai. Lại có MA bằng MB, vì MA và MB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại M của đường tròn O. OA thì bằng OB cùng bằng bán kính R của đường tròn.
Vậy lúc này đã có MA bằng MB, OA bằng OB. Tức là hai điểm M và O cách đều A và B. Cho nên MO là đường trung trực của AB. Là đường trung trực thì nó sẽ vuông góc tại trung điểm của đoạn thẳng AB. Do đó ta suy ra góc MHA bằng 90 độ. Đó là điều 2. Điều 1 là góc MDA bằng 90 độ. Điều 2 là góc MHA bằng 90 độ. Do đó từ 1 và 2 ta suy ra hai góc này bằng nhau. Tức là góc MDA bằng góc MHA. Sử dụng góc MDA bằng góc MHA bằng 90 độ để chúng ta chứng minh cái tứ giác MDHA nối tiếp. Muốn chứng minh tứ giác MDHA nối tiếp thì ta chứng minh rằng 4 điểm MDHA cùng thuộc một đường tròn. Đặt tên là đường tròn G. Như vậy, chúng ta phải chứng minh 3 điểm MDA thuộc đường tròn G. Đường kính là MA. Tương tự chúng ta cũng chứng minh 3 điểm MHA thuộc đường tròn tâm G. Đường kính là MA. Ta đi vào chứng minh ý thứ hai của câu A là tứ giác MDHA nối tiếp. Ta có tam giác MDA vuông tại D. Ta đã chứng minh được góc MDA bằng 90 độ. Suy ra điểm D nằm trên đường tròn, đường kính là MA. Cũng tương tự như vậy, ta có tam giác MHA vuông tại H. Vì có góc MHA bằng 90 độ đã chứng minh ở trên. Từ đó ta suy ra H nằm trên đường tròn, đường kính là MA. Ta gọi điểm D nằm trên đường tròn đường kính MA là điều 3. Và điểm H nằm trên đường tròn đường kính MA là điều 4. Từ 3 và 4 ta suy ra D và H nằm trên đường tròn đường kính là MA. Suy ra 4 điểm DH, MA cùng thuộc đường tròn. Chúng ta đặt tên tâm là G, bán kính là MA trên 2. Kết luận là vậy tứ giác MDHA nối tiếp. Chúng ta sang chứng minh câu B. Chứng minh MD nhân MC bằng MH nhân MO và góc MHD bằng góc DBA. Ta đi vào phân tích, tìm cách chứng minh MD nhân MC bằng MH nhân MO. Thì tích MD nhân MC ta để đường chéo thứ nhất, còn MH MO ta để đường chéo thứ hai. Như vậy ta cần có tỷ số MD trên MO bằng MH trên MC. Muốn chứng minh MD trên MO bằng MH trên MC thì ta đi chứng minh tam giác MDH đồng dạng với tam giác MOC. Để chứng minh tam giác MDH đồng dạng tam giác MOC thì ta thấy chúng có góc OMC là góc chung. Ta chứng minh thêm cặp góc MHD bằng góc MCO để hai tam giác này đồng dạng trong trường hợp góc góc. Để chứng minh góc MHD bằng góc MCO, ta đi chứng minh rằng góc MHD bằng góc MAD và góc MAD bằng góc MCO. Thì muốn chứng minh góc MHD bằng góc MAD thì ta đã có cái tứ giác MDHA nối tiếp đường tròn G. Do đó đây là hai góc nối tiếp cùng chắn một cung. Bây giờ ta đi chứng minh góc MAD bằng góc MCO bằng cách chứng minh góc MAD bằng góc DCA. Lý do là điểm D thì thuộc MC và điểm O thì thuộc AC. Do đó góc MAD bằng góc DCA. Muốn chứng minh hai góc MAD bằng góc DCA thì ta nhận thấy góc MAD cộng góc DAC thì bằng góc MAC, và góc này là góc 90 độ do tiếp tuyến MA vuông góc với bán kính OA tại điểm A. Góc DCA cộng với góc DAC thì cũng bằng 90 độ do cái tam giác ADC vuông tại D. Sau khi phân tích xong thì bây giờ chúng ta sẽ đi trình bày bài. Ta có góc MAD cộng góc DAC thì bằng góc MAC bằng 90 độ. Do MA là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Góc DCA
cộng góc DAC thì bằng 90 độ. Lý do là tam giác ADC vuông tại D. Do đó góc MAD bằng góc DCA. Bởi vì hai góc này cùng phụ với góc thứ ba thì chúng bằng nhau. Hay là góc MAD bằng góc MCO, bởi vì điểm D thuộc MC và điểm O thuộc AC. Ta sang chứng minh góc MHD bằng góc MAD. Lại có tứ giác MDHA nội tiếp đường tròn. Do chúng ta đã chứng minh ở câu A, nên ta suy ra góc MHD bằng góc MAD. Vì hai góc này là hai góc nội tiếp cùng chắn cung MD của đường tròn J. Ta gọi góc MAD bằng góc MCO là điều 1 và góc MHD bằng góc MAD là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được góc MHD bằng góc MCO để chúng ta đi chứng minh hai tam giác đồng dạng. Như vậy xét tam giác MDH và tam giác MOC. Nó có góc OMC là góc chung. Có góc MHD bằng góc MCO do vừa chứng minh xong. Nên tam giác MDH đồng dạng với tam giác MOC theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra tỷ số MD trên MO bằng MH trên MC. Đây ta suy ra tích độ dài MD nhân MC bằng MH nhân MO. Đây là điều phải chứng minh thứ nhất của câu B. Tiếp theo ta sang chứng minh góc MHD bằng góc DBA. Tiếp theo ta đi chứng minh góc MHD bằng góc DBA. Ta biết rằng góc MHD thì bằng góc MCO đã chứng minh ở trên. Mà góc MCO thì bằng góc DBA, chính là góc DCA bằng góc DBA, đó là hai góc nội tiếp cùng chắn một cung AD của đường tròn O. Do đó chúng ta vào chứng minh bài toán như sau. Ta có góc DCA bằng góc DBA, vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AD của đường tròn O. Mà góc DCA thì chính là góc MCO, do điểm D thuộc MC và điểm O thuộc AC. Nên thay vì góc DCA bằng góc DBA, chúng ta viết là góc MCO bằng góc DBA. Giải thích là do D thuộc MC và O thuộc AC. Và ở trên ta đã chứng minh được góc MHD bằng góc MCO do từ 1 và 2 suy ra. Do đó chúng ta lập luận tiếp là góc MCO bằng góc MHD. Ghi là chứng minh trên. Như vậy góc MCO chính là góc trung gian để chúng ta suy ra hai góc cần chứng minh bằng nhau. Do đó ta kết luận. Vậy góc MHD bằng góc DBA. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu C. Chứng minh góc HDB bằng 90 độ và tính theo R diện tích của tam giác ABD trong trường hợp MA bằng 2R. Đầu tiên ta đi chứng minh góc HDB bằng 90 độ. Chúng ta đánh số góc H1, H2, góc B1, góc A1 như trong hình vẽ để cho dễ lập luận hơn. Ta có góc H1 bằng góc B1 vì ở trên ta đã chứng minh góc MHD bằng góc DBH. Điều này đã chứng minh ở câu B. Mà góc H1 cộng với góc H2 nó chính bằng góc MHB. Và góc này là góc vuông do chúng ta đã chứng minh được đường MO là trung trực của AB. Tức là MO vuông góc với AB tại điểm H. Thì lúc này ta thay thế góc B1 bởi góc H1 thì ta được góc H2 cộng góc B1 bằng 90 độ. Bây giờ ta sử dụng cái tam giác DHB
thì tổng ba góc của một tam giác bằng 180 độ. Tức là góc HDB cộng góc H2 cộng góc B1 thì bằng 180 độ. Đó là tổng ba góc của một tam giác. Nhưng mà góc H2 và góc B1 thì có tổng bằng 90 độ. Ta gọi đó là điều 1 và tổng ba góc bằng 180 độ ta gọi là điều 2. Thì thay thế 1 vào 2 thì ta sẽ suy ra được góc HDB bằng 180 độ trừ đi 90 độ, tức là bằng 90 độ. Ta sang ý thứ hai của phần này là tính diện tích tam giác ADB. Ta vẽ đường cao DK của tam giác ADB. Như vậy diện tích tam giác ABD thì bằng 1/2 AB nhân DK. Sau đó trong phần bài làm chúng ta nêu ngay là vẽ DK vuông góc với AB tại K. Vậy để tính được diện tích tam giác ABD, chúng ta đi tính AB và DK. Đầu tiên chúng ta đi tính DK, thì nhìn hình vẽ chúng ta đã dự đoán được DK bằng 1/2 HB. Bởi vì cái tam giác HDB là tam giác vuông, khi chúng ta vẽ đường cao DK, nếu chứng minh được DK bằng nửa HB, tức là ta phải đi chứng minh cái tam giác BDH là tam giác vuông cân tại D. Việc chứng minh tam giác DHB vuông tại D chúng ta đã làm xong. Do đó bây giờ chúng ta đi chứng minh nó cân là xong. Thì DK vuông góc với HB chúng ta đã vẽ ở trên rồi. Do đó bây giờ để đi chứng minh tam giác DHB vuông cân tại D thì chúng ta chỉ cần chứng minh tam giác HDB vuông tại D và tam giác HDB cân tại D. Tam giác HDB vuông tại D do góc HDB bằng 90 độ đã chứng minh ở trên. Ta đi vào chứng minh tam giác HDB cân tại D. Muốn chứng minh tam giác này cân, ta chứng minh rằng góc B1 bằng góc H2 và cùng bằng 45 độ. Muốn chứng minh góc B1 bằng 45 độ, ta chứng minh góc B1 bằng góc C và góc C bằng 45 độ. Góc C bằng 45 độ nếu ta có tam giác AMC vuông cân tại A. Muốn tam giác AMC vuông cân tại A thì ta chứng minh rằng góc MAC bằng 90 độ và AM bằng AC. Thì ta có MA và CA thì cùng bằng 2R do giả thiết cho. Còn góc MAC bằng 90 độ bởi vì MA là tiếp tuyến tại A của đường tròn tâm O. Như vậy chúng ta đã định hướng chứng minh DK bằng nửa HB được rồi. Ta thấy AB thì bằng 2 lần HB bởi vì chúng ta đã chứng minh được MO là trung trực của AB. Do đó đoạn HB và HA bằng nhau. Và AB bằng 2 lần HB. Như vậy đi theo hướng này chúng ta tính được HB thì chúng ta sẽ tính được diện tích tam giác ABD. Thay vì việc đi tính HB thì chúng ta đi tính HA bởi vì HB và HA bằng nhau. Vì MO là trung trực của AB. Tính HA thì chúng ta đưa vào cái tam giác vuông MAO vuông tại A và AH là đường cao. Thế thì lúc này ta sẽ có hệ thức là HA nhân MO bằng MA nhân OA. Mỗi tích này đều là 2 lần diện tích của tam giác AMO. Do đó chúng ta tiếp tục. Ta thấy MA đề bài cho bằng 2R, còn OA thì cho bằng bán kính R của đường tròn O. Có thể tính được MO theo định lý Pythagore. Do đó chúng ta phải đi chứng minh được HA nhân MO bằng MA nhân với OA. Để từ đây chúng ta tính được HA bởi vì ba yếu tố MO, MA và OA đã
có thể tính được. Chúng ta sẽ sử dụng công thức tính diện tích của tam giác AMO. Nó bằng 1/2 HA nhân MO. Bởi vì AH vuông góc với MO. Và bằng 1/2 MA nhân OA, bởi vì MA vuông góc với OA. Công thức này có được nhờ ta có tam giác AMO vuông tại A và AH vuông góc với MO tại H. AH vuông góc với MO tại H bởi vì MO là trung trực của AB. Tiếp theo ta đi tìm cách tính MO. Thì MO là cạnh huyền của tam giác vuông AMO. Do đó chúng ta dùng định lý Pythagore để tính toán MO. Tức là MO bình bằng MA bình cộng với OA bình theo định lý Pythagore. Lúc này MA bằng 2R biết rồi, OA bằng R biết rồi. Do đó chúng ta tính được MO một cách dễ dàng. Từ đây chúng ta đi vào giải bài toán này như sau. Khi vẽ DK vuông góc AB tại K thì ta có tam giác AMC vuông cân tại A. Lý do là góc MAC bằng 90 độ và MA bằng CA bằng 2R. Khi tam giác vuông cân rồi thì lúc này chúng ta sẽ tính góc kế đáy của tam giác vuông cân. Đó chính là góc C. Nó sẽ bằng 180 độ trừ đi 90 độ chia cho 2 bằng 45 độ. Mà góc C bằng góc B1 vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AD của đường tròn O. Ta nhớ là hai góc nội tiếp cùng chắn một cung thì bằng nhau. Từ điều góc C bằng góc 45 độ và góc C bằng góc B1 thì chúng ta suy ra được góc B1 bằng 45 độ. Như vậy từ hai điều này ta sẽ suy ra góc B1 bằng 45 độ. Bây giờ ta nhìn lại cái tam giác DBH nó vuông tại D mà góc B1 bằng 45 độ thì từ đó chúng ta sẽ tính ra được góc H2 bằng 45 độ. Do đó ta lập luận tiếp như sau. Mặt khác, tam giác HDB vuông tại D. Do chúng ta đã chứng minh được góc HDB bằng 90 độ, nên góc H2 sẽ bằng 180 độ trừ đi góc HDB và trừ đi góc B1. Tức là bằng 180 độ trừ đi 90 độ trừ 45 độ thì kết quả bằng 45 độ. Đây là chúng ta sử dụng cái định lý tổng ba góc của một tam giác bằng 180 độ. Do đó lúc này góc B1 sẽ bằng góc H2 vì nó cùng bằng 45 độ. Tam giác này có hai góc B1 và H2 bằng nhau. Vậy tam giác HDB vừa vuông vừa cân. Chúng ta viết là tam giác vuông cân tại điểm D. Vậy tam giác HDB vuông cân tại D. Trong tam giác DHB vuông cân tại D mà chúng ta đã vẽ DK là đường cao. Trong tam giác cân đường cao ứng với cạnh đáy thì đồng thời là trung tuyến. Như vậy DK là đường cao, đồng thời là trung tuyến của cái tam giác HDB. Từ đó ta suy ra DK bằng 1/2 HB. Bởi trong một tam giác vuông, đường trung tuyến ứng cạnh huyền thì bằng nửa cạnh huyền. Ta gọi DK bằng 1/2 HB là điều 1. Bây giờ chúng ta lại dựa vào sơ đồ để đi chứng minh được AB bằng 2HB. Ta có tam giác AMO vuông tại A. Nên theo định lý Pythagore thì MO bình bằng MA bình cộng với OA bình. Từ đây chúng ta tính MO để phục vụ cho việc tính diện tích tam giác ABD. Như vậy MO bình phương bằng MA bình chính là 2R tất cả bình cộng OA bình chính là cộng R bình.
thì tính được bằng 5R bình. Từ đây ta suy ra MO bằng căn bậc 2 của 5R bình hay là bằng R căn 5 bởi vì R lớn hơn 0. Vậy MO bằng R căn 5. Tiếp theo ý thứ hai của phần này là chúng ta đi chứng minh tích độ dài. Ta đi tính diện tích tam giác AMO. Nó bằng 1/2 HA nhân MO và cũng bằng 1/2 MA nhân OA. Lý do là do tam giác AMO vuông tại A và AH là đường cao ứng với cạnh huyền. Từ đẳng thức này thì chúng ta thực hiện nhân cả hai vế với 2 thì ta được HA nhân MO bằng MA nhân OA. Cùng bằng 2 lần diện tích của tam giác AMO. Từ đây chúng ta sẽ suy ra HA bằng tích MA nhân OA chia cho MO. Ta thay số vào để tính HA. Hay HA sẽ bằng MA là 2R nhân với OA là R chia cho MO chúng ta vừa tính được, đó là R căn 5. Ta thực hiện rút gọn chia cả tử và mẫu cho R thì kết quả bằng 2R trên căn 5. HB bằng HA vì OM là trung trực của AB. Nên HB sẽ bằng HA và bằng 2R trên căn 5. Và AB bằng 2 lần HB, ta coi đó là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được diện tích tam giác ABD bằng 1/2 AB nhân với DK. Bằng 1/2 nhân với AB chính là 2 lần HB. Còn DK chính là 1/2 lần HB. Ta thực hiện rút gọn thì được 1/2 HB bình phương. HB thì chúng ta tính được rồi, do đó lúc này chúng ta sẽ tính được diện tích tam giác ABD bằng 1/2 HB bình phương, tức là 2R trên căn 5 tất cả bình phương. Vậy bằng 1/2 nhân với 4R bình trên 5. Kết quả bằng 2R bình trên 5. Vậy diện tích tam giác ABD bằng 2R bình trên 5. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.